Hi, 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 xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người tới với dự án phim của nhóm ba tụi mình. Một dự án phim về góc nhìn của giới trẻ về nghiệp và luân hồi. Thì đối với nền văn hóa Á Đông nói chung và Việt Nam của mình nói riêng á, thì định nghĩa về nghiệp và luân hồi có thể sẽ rất là gần gũi với những ai đang tìm hiểu và tu tập Phật Pháp, nhưng mà nó cũng sẽ rất là xa lạ với lại không ít người. Thì chung một nỗi niềm tò mò về góc nhìn của mọi người, đặc biệt là các bạn trẻ, nên tụi mình đã cùng nhau khảo sát và thực hiện phỏng vấn với hy vọng là khám phá ra những cái khía cạnh ngẫu nhiên, thú vị và suy nghĩ của các bạn về thực hành tôn giáo thông qua niềm tin về nghiệp chướng và luân hồi. Thì trước hết chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về các định nghĩa nhé. Vậy nghiệp có nghĩa là gì? Theo sách The Buddhist Doctrine of Karma and Rebirth, tất cả việc nào đã cố tâm làm do thân khẩu ý, nghĩa là tất cả hành động, lời nói, tư tưởng do tác ý lành hoặc dữ đều gọi là nghiệp. Định nghĩa thì dễ hiểu đấy, nhưng mà thực sự là giới trẻ có hiểu rõ về nghiệp và luân hồi hay không? Cái nghiệp giống như là Theo như mình cũng kiểu thì nghiệp có thể là hiện tại thì mình vẫn nghĩ là đúng là Thì như mọi người đã thấy là khi mà hỏi về chủ đề này thì đa số các bạn khá là ậm ừ và không chắc chắn về câu trả lời. Thì cũng đúng giống như khảo sát ngẫu nhiên của tụi mình, trên 100 bạn trẻ từ 18 cho tới 25 tuổi, tụi mình đã nhận được 48% câu trả lời, cho thấy là hầu hết các bạn trẻ đều tự đánh giá mức độ hiểu biết của bản thân mình về nghiệp và luân hồi chỉ nằm ở mức tương đối thôi. Vậy không biết là các bạn ấy biết nghiệp và luân hồi thông qua đâu? ý là mình cũng có những bạn ở đạo Phật thì tụi nó kiểu giải thích kỹ càng hơn á, là kiểu ở bên Phật dạy như thế nào. Chứ còn ý là lần đầu tiên mình nghe những cái đó là ba mẹ dạy, ba mẹ nói. Và mình biết tất nghiệp có thể là bởi vì gia đình mình theo Phật giáo nên từ nhỏ mình có nghe qua, nhưng mà kiểu không phải là nghe kỹ. Nhưng tới khi lớn lên thì đặc biệt là gần đây trên mạng, kiểu như có nhiều người rất sử dụng từ nghiệp, cho nên mình bắt đầu hiểu rõ hơn về nghiệp. Mình lướt Facebook, mình đọc trên News về mấy cái Phật giáo này kia, thì người ta cũng có chia sẻ nghiệp là gì, rồi thiện nghiệp, rồi ác nghiệp, rồi nghiệp duyên, nhiều lắm. Mình đọc chỉ để hiểu. Câu trả lời của các bạn rất là thống nhất với lại kết quả khảo sát trên 100 người của tụi mình. Thì thông qua kết quả khảo sát, có tới tận 48% các bạn cho rằng sự hiểu biết của bản thân mình là thông qua truyền miệng từ các mối quan hệ xã hội và trên mạng, và 17% là đến từ tôn giáo, và 12% là đến từ chính gia đình của các bạn. Tụi mình khá là tò mò không biết là các bạn ấy sẽ định nghĩa nghiệp là gì nhỉ? Theo ý của mình thì là nghiệp là như là mình làm cái việc xấu thì mình sẽ phải chịu hậu quả của việc xấu đó. Như cuộc sống sẽ làm cái gì đó xảy ra để cho mình biết được cái hậu quả của việc làm xấu của mình. nghiệp thì nghĩ tới xấu, tại vì những cái hành động xấu mình làm ở trên đây, những cái gì mà giống như là giết hại hay là cái gì đó tội lỗi gì đó mình làm ở trên đây, thì khi mà sang tới kiếp sau thì mình phải lãnh, hay là cái gì mình xuống địa ngục gì đó. Có thể thấy là tụi mình nhận về đa số các câu trả lời đều cho rằng nghiệp là việc làm xấu, tội lỗi, hoặc có thể là hậu quả phải chịu khi làm việc xấu. Ví dụ như là những điều xấu mà con người làm, hoặc là sân si thù hận, những việc làm trái với luân thường đạo lý, hoặc là những năng lượng xấu do mình tích tụ từ việc làm không tốt, hoặc là những điều xấu tiêu cực mà con người đối xử với nhau. Tuy nhiên, cũng có một số bạn đưa ra nhận định gần đúng với định nghĩa rằng nghiệp có thể là nghiệp tốt lẫn nghiệp xấu và đều phải do tác ý gây nên. Ví dụ như là cái mà mình sẽ nhận cho mỗi việc mình làm ra có nghiệp lực tốt, nghiệp lực xấu, hoặc nghiệp có nghiệp tốt và nghiệp xấu. Nghiệp là quả mình nhận được từ nhân mà mình đã gieo. Cả tích cực lẫn tiêu cực, thì thí dụ đi, tích cực thì nó sẽ là đổi lại, bây giờ mình sẽ nói nó là tích đức kiểu vậy, còn tiêu cực thì nó sẽ là tạo nghiệp. Cái hành động này nó vừa có thể là nhân và vừa có thể là quả cho bất kỳ một cái chuỗi mắt xích nào trong cái cuộc sống của mình. Bất cứ khi nào mà mình làm cái hành động gì đó mang cái năng lượng tốt thì thường á là cái kết quả gần, cái tương lai gần á
người ta cũng sẽ trả lại mình những cái năng lượng tương tự. Đa số các câu trả lời đều nói rằng luân hồi nghĩa là vòng sinh tử, chuyển hóa từ kiếp này sang kiếp khác và ở các thể dạng khác nhau. Một số bạn còn trả lời sâu hơn và cho rằng luân hồi không chỉ là kiếp sau mà còn là vòng lặp của sự việc, linh hồn và luân hồi. Theo mình thì luân hồi là kiểu như mình mất đi thì mình sẽ quay trở lại mình sẽ được đưa đến một cuộc đời khác. Kiểu như mình mất đi, mình tới một thế giới, sau đó việc làm của mình ở trong cuộc đời sống trước nó sẽ quyết định cho cái mà cuộc đời sau mình sẽ trở thành gì. Như là trong Phật giáo thì mình làm tốt đi mình sẽ thành được người trong một cái gia đình gia giáo, nhưng mà nếu mà mình làm xấu thì mình sẽ thành động vật hay gì đó, thì đó là luân hồi. Khi mà mình chết, mình mất đi á, thì ý là kiểu mình tin là kiểu hồn với xác đó là hai cái thứ nó không phải là cái thứ hai, ý là chung, cho nên là thì cái hồn của mình á, nó sẽ đi tiếp lên tới một cái kiếp mới, ý là mình sẽ đào thai, có thể làm người tiếp để ý là trả nợ tiếp. Vậy một câu hỏi được đặt ra là liệu các bạn trẻ có tin vào nghiệp hay luân hồi không? Theo con số thống kê khảo sát của tụi mình trên 100 bạn trẻ, thì chúng mình thấy được có tới tận 93% các bạn tin vào nghiệp nhưng chỉ có 72% là chọn tin vào luân hồi. Sau khi phỏng vấn và trao đổi các bạn thì tụi mình đã tìm ra được 2 lý do chính để lý giải cho sự chênh lệch về niềm tin này. Lý do thứ nhất, niềm tin vào nghiệp của mọi người được củng cố từ quan sát và trải nghiệm cá nhân, và đa số câu trả lời của mọi người về nghiệp đều xoay quanh câu chuyện gieo nhân nào gặt quả đó. Nghiệp giống như luật nhân quả, có thể cảm nhận được nó ngay trong kiếp này. Mình tin vào quan hệ nhân quả, gieo nhân nào gặt quả nấy. Ông bà ta có câu, gieo nhân nào, gặp quả nấy. Mình tin là những cái nghiệp mà con người gây ra đều có những cái giá thích đáng. Tôi tin vào nghiệp vì tôi tin vào luật nhân quả. Nghiệp tuân theo luật nhân quả. Nó tuân theo một quy luật là luật nhân quả. Thì nếu như mình làm một cái hành động tốt thì nó sẽ cho qua một cái kết quả tốt. Nếu như mình ra một cái hành động xấu thì sẽ cho ra kết quả xấu. Nó là điều hiển nhiên. Và như đã nói, niềm tin của các bạn trẻ đều được củng cố bởi trải nghiệm cá nhân và những câu chuyện từ những người xung quanh. Nhưng mà mình nhớ có một vụ kiểu như là có một bạn nữ ở trong lớp mình hồi cấp 3, bạn đó kiểu như không có tốt lắm trong chuyện tình duyên và cũng như không tốt lắm với bạn trong lớp học, và sau đó thì mọi chuyện bị bể ra và bạn đó kiểu như không ai dám chơi với bạn đó nữa, cho nên năm cuối cấp 3 của bạn không vui lắm. Có thể đó được xem là nghiệp. Ví dụ đi, như là hàng xóm nhà tao đi thì có cái căn nhà đó là ba đời rồi, kiểu họ kinh doanh thịt dê á mày, và kiểu họ làm ăn rất là phát đạt đi, nhưng mà tới đời con cháu sau này kiểu rất là khốn khổ, kiểu tại vì họ giết dê, giết động vật có mày, cho nên nói chung là có thể là đến từ cả những cái từ gọi là những cái của những cái đời trước, họ làm việc xấu và con cháu sau này phải nhận cái hậu quả. Thì đó là một cái gì đó tao thấy tận mắt của tao chứng kiến, và tao thấy nó rất là đúng. Lý do thứ hai để lý giải cho sự chênh lệch về niềm tin giữa nghiệp và luân hồi này có thể đến từ chuyện nghiệp có mối liên hệ mật thiết đối với các vấn đề đạo đức. Vì làm chuyện bất hợp pháp, vô đạo đức thì nghĩa là tạo nghiệp xấu, nên niềm tin vào nghiệp trở nên thực tiễn hơn trong mắt các bạn trẻ. Còn nghiệp và luân hồi, chị nghĩ đấy là chỉ là một cái nó giống như một cái chuẩn mực để con người ta nhìn vào đấy, để cho con người ta sống cho nó tốt ý. Khi mà mình sống thì mình muốn có một cái gì đó để mình tin, để mình kiểu để kiểu mình kìm hãm bản thân, cũng không phải gọi là kìm hãm mà kiểu để quản thúc bản thân, kiểu mình muốn có một cái gì đó để mình có một cái niềm tin để mình tin vào thôi. Nhưng mà để tin 100% và thì nếu mà để tin 100% thì ta đã không ngồi đây, ta đã Khi so sánh với chia sẻ về nghiệp thì tụi mình thấy được là trải nghiệm với luân hồi của các bạn trẻ ít được cụ thể hóa hơn và ít chi tiết hơn. Nhận được hiện tại đều là từ kiếp trước mà mình có những cái nhân mà mình đã gieo từ cái kiếp trước của mình, nên là mình mới được hưởng cái phước báo của hiện tại. Mà mình được sống trong một gia đình có điều kiện hơn nhiều so với những người khác. Ngoài ra thì cũng có rất là nhiều bậc mí thú vị về mối tương quan giữa luân hồi và một số hiện tượng trong cuộc sống. Có một số cái mà mình nghĩ là có thể liên quan tới cái sự kiếp trước này là déjà vu.
cho vô, thì bên phương Tây người ta coi như là cái đó là người ta giải thích cái đó là một cái hình ảnh mà não mình phát ra thôi, kiểu mình không chắc là mình nói đúng, một cái hình ảnh thôi. Còn mình có thể dùng cái này để giải thích về việc có nhiều kiếp, là giống như là có thể là kiếp trước mình cũng đã trải qua cái cuộc sống này rồi, nhưng mà nó lại là mình làm nó như thế này, và mình không nhớ được. Khi mà mình bước vào lại cuộc sống này, mình cũng sống lại cuộc sống này, mình làm những hành động có thể là nó khác hơn, thì cái ký ức của kiếp trước nó bất chợt hiện ra lúc mà thấy một cái viễn cảnh nó giống có thể là hình thái nó không giống nhau, nhưng mà cái cốt lõi của cái vấn đề, của cái tình cảnh nó giống nhau, nên là cái não mình, cái linh hồn của mình nó cảm nhận được và nó cho ra một cái hình ảnh như vậy, một cái hình ảnh thân nguyên trong não mình như vậy. Khoa học thì thường người ta sẽ có kiểu butterfly effect, hoặc là kiểu mình làm cái chuyện gì đó thì nó sẽ dẫn ra nguyên nhân kết quả, nguyên nhân kết quả đó. Thì đối với mình nghiệp nó cũng đơn giản là như vậy. Đối với mình thì khá là khoa học, khá là logic, bởi vì đó là cái năng lượng. Khi mà mình tạo ra cái năng lượng đó thì nó sẽ dẫn ra những cái con đường khác nhau. Liệu niềm tin đó có thực sự ảnh hưởng tới hành vi của các bạn trẻ hay không? Và theo như khảo sát của tụi mình trên 100 người á, thì tụi mình thấy được là chỉ có 17% là cho rằng các khái niệm này hoàn toàn không ảnh hưởng gì tới hành vi của họ trong cuộc sống thường ngày. Và họ đưa ra các lý do như là vì chưa kiểm chứng được hiệu quả của niềm tin qua các trải nghiệm thực tế. Nếu tin thì sao và không tin thì sao, và đa số những cái việc mà chưa chứng nghiệm được niềm tin là thường là về luân hồi. Thứ hai á, là họ cảm thấy chưa thuyết phục với các khái niệm này vì không có đủ các bằng chứng khoa học. Thứ ba á, là họ không để tâm. Họ nói rằng là bản thân cứ thuận thời thế mà xử lý tình huống, thay vì là dừng lại để suy xét về nghiệp hay là luân hồi trước khi hành động. Còn có thay đổi hay không thì để coi như thế nào, nhưng mà giống như người ta nói là mình thay đổi cái lối sống của mình nó rất là khó, cho nên là mình chỉ thay đổi tới một cái mức nào đó nhất định mà mình tin là thôi thay đổi như vậy đủ rồi, tại vì mình còn phải sống, mình còn phải này nọ nữa. Cho nên là có thể thay đổi nếu biết một cái gì đó mới, nhưng mà cũng có thể không, tại vì có thể nghĩ là thôi cái sự thay đổi đó nó không cần thiết, cái việc sống của mình như thế này là đủ rồi. Khi mà mình biết đến luân hồi á, thì theo như các bạn đã biết thì giờ này có một cái trend rất là hot là thôi miên tiền kiếp, biết không? Thì cũng có rất là nhiều người đã chia sẻ về kiếp trước của mình, về sự luân hồi. Thì mình cũng có coi, mình cũng có tìm hiểu, nhưng mà sau đó thì nó không ảnh hưởng nhiều tới cái cuộc sống của mình lắm. Và bên cạnh đó là có tới tận 53% các bạn trẻ cho rằng là các bạn có để tâm tới nghiệp hoặc luân hồi, nhưng mà hành vi của các bạn lại không bị tác động nhiều bởi niềm tin đó. Cụ thể là các bạn chỉ cảm thấy đây chỉ là một cái khía cạnh để đánh giá hành vi thôi, còn có nhiều chuẩn mực xã hội khác như là luật pháp. Số khác thì lại cho rằng là không phải lúc nào họ cũng phải nhớ về nghiệp trước khi họ hành động. Và số còn lại thì chỉ quan tâm tới khái niệm này khi mà họ làm việc xấu thôi. Chị nghĩ là mình cứ sống tốt đi thì tâm tốt là được. Đúng rồi, mình cứ sống tốt là được. Còn nghiệp và luân hồi thì mình biết được sớm thì là cái tốt, là mình sẽ mình sẽ cải thiện được mình hơn ấy. Còn cái mặc dù mình không biết, mình cứ sống tốt đi thì mình cũng chẳng sao. Và nhóm cuối cùng tụi mình muốn nhắc tới đó chính là 30% các bạn trẻ có niềm tin bị ảnh hưởng nhiều tới hành vi. Và các bạn đó chia sẻ rằng là khi nghĩ về nghiệp và luân hồi thì họ kiểm soát bản thân họ tốt hơn, sống tích cực hơn và biết phân biệt tốt và xấu. Một nhóm người khác thì do là đã từng trải qua kết quả nên là rất là cẩn trọng và lo lắng khi đưa ra quyết định, đặc biệt là có liên quan tới người khác. Và có một xu hướng chung là mọi người thường áp dụng niềm tin này tốt nhất khi nghĩ tới quả báo và những hậu quả tiêu cực. Mình đã nói với bạn lúc đầu thì mình đã tin nó như là khoa học rồi, thì mình luôn cố gắng sống suy nghĩ nhiều hơn. Mình sẽ suy nghĩ là ok, có thể là cái này là cái lợi trước mắt, có thể là trước mắt mình thấy là mình làm cái này là tốt, nhưng mà thực sự nó có tốt hay không, hay là nó chỉ là một cái màn che mắt mình thôi, rồi khi mà mình vén màn ra thì thật ra là mình làm cái chuyện tốt đó chỉ để mình nâng niu cái tôi của mình thôi. Ví dụ như là có những người ta đi làm việc thiện á, không thực sự là người ta làm việc thiện để tốt cho người khác và để người ta nâng niu xoa dịu cái tôi của họ thôi.
Thì thú thật đó là nhiều khi thì tao cũng có thể là kiểu vô tình nói dối, hay là những cái lời nói của mình nó làm tổn thương người khác. Nhưng mà sẽ có những lúc á, bỗng nhiên kiểu tao nghe được đạo lý của Phật, như kiểu một cái video YouTube hiển thị đi, khi mà tao nghe xong rồi cái tao mới nhận ra là chết rồi, mình đã làm cái gì vậy. Và thật sự tao cũng đã có thay đổi. Tao sẽ cố gắng để ý cái lời nói của mình hơn. Tao cũng đi từ thiện cái thứ này, thì tao cảm thấy là khi mà tao làm như vậy á, thì nó sẽ tạo ra cái phúc đức. Thì những cái phúc đức này là không chỉ để cho bản thân mà để cho con cháu của đời sau nữa. Thì chính vì tao rất tin vào nghiệp nên tao mới đang trở thành một cái con người kiểu tốt hơn như vậy. Và cũng vì sự thiếu sót về những bằng chứng trong khoa học mà một số còn cho rằng là cái việc mà tin vào nghiệp và luân hồi á là mê tín dị đoan và sẽ có thể gây ảnh hưởng xấu tới bản thân và cũng như là mọi người xung quanh. Trên thực tế là lằn ranh giữa niềm tin tôn giáo và mê tín dị đoan thật ra khá mỏng. Bản chất của mê tín dị đoan á, là một niềm tin quá mức dẫn tới những ảnh hưởng tiêu cực đến bản thân và những người xung quanh. Và nó sẽ là mê tín dị đoan nếu như được dùng để làm những việc xấu. Nó có thể là mê tín dị đoan với một số người. Ví dụ như là người ta lợi dụng cái việc làm luân hồi, người ta luân hồi chuyển kiếp để người ta làm ra những cái tập tục, những cái nghi lễ, rồi người ta bắt mọi người là phải tin là mình phải làm như thế này, mình phải làm như thế nọ để kiếp sau mình sống sung túc hơn. Hoặc ý mình là mình làm rất là nhiều chuyện xấu rồi, xong thì người ta lại kiểu như là tôi có thể giải nghiệp được cho bạn, giống như vậy. Thì người ta sẽ bị mặc định một cái việc đó là ok, vậy bây giờ tôi cứ làm việc xấu thôi và tôi lại đi giải nghiệp. Thì những cái nghiệp và luân hồi đó thì mình nghĩ cái đó là mê tín dị đoan. Tín dị đoan thì phải là làm cho người ta quá tôn sùng vào kỳ đó, như là quá bị mê muội vào trong kỳ đấy ấy. Thì chị nghĩ đấy mới gọi là mê tín dị đoan. Và ngoài những trường hợp trên thì tất cả các bạn trẻ đều nhận định rằng niềm tin này không phải là mê tín dị đoan. Vì tất cả các bạn trẻ đều cho rằng nó là một phần của Phật giáo và được giảng giải trong các buổi thuyết pháp và có cả trong sách vở. Ở trong nhiều cái tín ngưỡng được xem là chính thống và nên được tin cậy. Nó đã như kiểu là một cái chủ đề là để các sư thầy giảng pháp ở trên chùa ấy, thì chị nghĩ chắc chắn là nó không phải là mê tín dị đoan. Vì nó còn như một cái kim chỉ nam giúp cho con người có những hành động tốt đẹp và có ích hơn. Còn nghiệp và luân hồi như một cái chuẩn mực để con người ta nhìn vào đấy, để cho con người ta sống cho nó tốt ý. Nghiệp và luân hồi nó kiểu như nó tạo một cái động lực cho mọi người làm việc tốt nhiều hơn và tránh làm những việc xấu. Điều đó cũng rất tốt cho xã hội, kiểu như nó giúp điều chỉnh được cái tính của con người mình. Từ những chia sẻ của các bạn trong cả khảo sát lẫn các buổi phỏng vấn thì tụi mình đã nhận ra được một điều là nghiệp và luân hồi luôn được các bạn trẻ Việt Nam nhận định là những khái niệm gắn liền với tôn giáo nói chung và Phật giáo nói riêng. Tuy nhiên á, là mức độ hiểu biết và tin tưởng vào nghiệp thì vẫn nhiều hơn luân hồi, bởi vì nghiệp á, thì lại gắn liền với những trải nghiệm trong đời sống cá nhân của các bạn, cũng như là có nhiều nét tương đồng với các hiện tượng khoa học như là déjà vu hay là hiệu ứng cánh bướm. Trong khi đó thì luân hồi vẫn còn là một khái niệm khá là mơ hồ và gần như là không thể kiểm chứng trong thực tiễn. Và vì là một phần của tôn giáo nên chúng mình hy vọng là mọi người sẽ luôn giữ một cái tâm trí của mình ở trạng thái tỉnh táo nhất để hướng tới lối sống tốt đẹp và có ích hơn, và nhất quyết là không được để vướng vào những trường có tình trục lợi từ niềm tin này nhé. Nội dung dự án phim của chúng mình tới đây là hết. Sau tất cả, chúng mình muốn gửi lời cảm ơn chân thành tới thầy Nam vì đã tạo cơ hội, gợi ý và giúp đỡ tụi mình xuyên suốt dự án này. Và lời cảm ơn đặc biệt đến với chị Hương, chị Hải, anh Long, bạn Tâm, bạn Yến, Quế Anh, Thu Tuyết, Xuân Thảo, Amy, Kim Anh, Thanh Ngân, Trúc Vi, Vũ Quang và tất cả những người bạn đã tham gia phỏng vấn và khảo sát để làm tư liệu cho bộ phim. Xin cảm ơn và biết ơn mọi người rất nhiều vì đã lắng nghe và đón xem.